chuyến đi câu cá của anh em đi. Cảm ơn anh Andy đã để Cathy đăng cái video câu cá ngoài khơi của anh. Anh Andy cũng là một trong những người trong ban chấp hành. Và đây là thú câu cá của hội đam mê câu cá đây. Sam kid, come on. Okay. Rồi bây giờ bắt đầu chương trình game cho các em nhỏ. Em nào muốn chơi lên đây nhanh nè, nhanh nè. Chỉ cần 12 em thôi, nhanh nè. Thôi nè, lấy em chơi nè. Thôi này phải đứng cái bảo ba cho con lên bờ biển, không cho con chơi gì hết nha. Rồi, 10 em đủ rồi. Nè, mở nhạc lớn hết với lại anh chính xác nha. Anh cho chính xác nha, ok. Ok, so basically mấy con đi vòng tròn. Khi nào... Hội được thành lập là 9 năm 2014 và chúng em đã thành lập và lúc đầu cũng chỉ là một group nhỏ của những người đam mê câu cá và trong này người khởi xướng và sau đó là chúng em cái mục tiêu của chúng mình đó là những người có niềm đam mê chung đó chính là câu cá và chúng mình lại sang tâm mình xin thông báo. Năm sau là cái ngày tuổi của hội, đúng 10 năm thành lập của trong hội của mình. Hy vọng năm sau mọi người, Bonser và Mạnh Thường Quân và các cô chú muốn ủng hộ cho hội á, thì năm sau, hẹn năm sau đúng 10 năm, hội sẽ làm còn hoành tráng, còn lớn hơn cái này nữa. Hello, hello, bye.
Tiêu ơi, anh đang quay về cuối năm xa vắng. Anh sẽ đưa em đi tìm một giấc mơ đẹp. Mười năm lặng loài phải không em? Mười năm đợi chờ chiếu trong lòng tim. Ta chót trao nhau, ta chót vòng thân mang cưới hoa niềm là kiếp lưu thành. Ở trên cái thùng, mọi người ai muốn tới chụp hình, mình chỉ có tới, ok, mình chỉ tới được rồi, và mình chụp gần đụng như con cá nha, ok.
đi tìm vần thơ, hoa cung viên lá rơi trên con đường về, bóng nghe lòng đã nương mơ, mơ ôm em trong tay đêm mơ ngọt ngào, cho bão tố về làm chim bao, mơ yêu em thiết tha như yêu lần đầu, anh muốn yêu em dài lâu, em hãy muốn yêu em dài lâu, em hãy muốn yêu em đằng sau. Anh đã thương em từ lâu, em anh muốn yêu em dài lâu, yêu em cho đến khi con tim ngừng đập, cho tim đủ là một giây, yêu em cho đến khi ông thôi làm mệt, đến khi lời chỉ quên lời vây, khi ôm em trong tay anh nghe ngọt ngào, nếu đời là một giấc chiêm bao, mơ yêu em thiết tha như lần đầu, anh muốn yêu em dài lâu. Và chúc anh chị ta chúc vui năm nay như vậy nha. Những bước nhảy quá xinh đẹp lắm. Xin mấy theo anh ta dắt đi con người.